Chào các bạn đang đến với kênh nấu ăn của Mai Hương ha. Hôm nay mình thử làm món chè Thái nha. Cái món ăn này á, nó có những cái miếng thạch nè, những cái hạt đác nó giòn sực sực, kết hợp với các loại trái cây khác nhau tùy theo ý thích của mỗi người. Nhưng chắc chắn là phải có sầu riêng nha. Cái vị béo đặc biệt của sầu riêng á, nó tạo nên cái hương vị đặc trưng cho món chè Thái. Rất là hấp dẫn. Toàn bộ công thức nguyên liệu chi tiết mình để bên dưới clip, các bạn click vào đó sẽ thấy ha. Trước tiên là mình làm thạch xương sáo đen, một cái gói bột xương sáo 50g cho hết vào nồi. Dùng 1 lít nước để hòa tan cái số bột này. Để cho bột nó không có bị óc trâu á, thì trước tiên mình chỉ cho vào khoảng 100ml nước thôi. Và quậy để cho cái nước và cái bột nó hòa tan, nó quyện lại với nhau hoàn toàn. Rồi thì mình mới cho hết cái phần nước còn lại vào. Cho vào đây 100g đường cát trắng. Quậy lên và để cho bột nghỉ khoảng 15 phút, xong rồi đem đi nấu. Và khi mà bật bếp lên để nấu thì mình phải quậy ngay từ những cái phút đầu tiên để cho cái bột nó không có bị xít ở dưới đáy nồi. Và khi mà cái hỗn hợp sôi lên thì mình hạ lửa ở mức độ trung bình và nấu cho nó sôi trong khoảng chừng 10 phút để cho nó chín hoàn toàn. Khi mà cái bột này nó sánh lại như một cái dạng hồ thì mình sẽ tắt bếp. Cho cái hỗn hợp này vào trong khuôn và để cho nguội, xong rồi bảo quản trong ngăn mát tủ lạnh. Tiếp theo mình làm thạch rau câu màu xanh lá với lại bột rau câu con cái dẻo 12g, một gói cho vào nồi. Dùng 800ml nước lã để hòa tan với bột. Cái lượng nước này là chỉ bằng 1/2 cái lượng nước người ta hướng dẫn sử dụng, đã ghi bên ngoài bao bì. Bởi vì mình muốn cho cái thạch nó giòn cho nên chỉ sử dụng nước bao nhiêu đó thôi. Cho vào đây 80g đường cát trắng, quậy lên và để bột cho nó nghỉ trong khoảng 10 phút, xong rồi đem đi nấu. Và mình cũng khuấy cái hỗn hợp này liên tục trên bếp cho nó sôi lên. Và hạ lửa trung bình nấu cho sôi khoảng chừng 5 tới 7 phút. Xong rồi hạ lửa nhỏ xuống. Vớt hết những cái bọt ở trong này ra cho cái thạch nó được trong. Và mình chuẩn bị cái màu để mà mình pha vào trong bột này. Có thể sử dụng nước cốt lá dứa ha. Hoặc là dùng cái màu thực phẩm có nhãn hiệu xuất xứ rõ ràng. Và nếu dùng màu thực phẩm thì chỉ dùng một giọt nhỏ thôi, pha với một muỗng canh nước ở bên ngoài. Xong rồi mới cho vào đây từng ít một, cho tới khi nó đạt được cái màu mà mình mong muốn. Sau khi nấu sôi trong khoảng 10 phút thì tắt bếp. Cho cái hỗn hợp này vào trong khuôn để cho nó nguội, xong rồi cất vào trong ngăn mát tủ lạnh. Bây giờ đến công đoạn sơ chế hạt đác. Mình cần phải rửa hạt đác với rất là nhiều nước nha các bạn. Mình có 200g hạt đác. Cho vào nước 1 muỗng cà phê muối và nước cốt của 1 trái chanh. Mình ngâm hạt đác trong cái hỗn hợp nước chanh muối này trong khoảng 15 phút và đồng thời bóp rửa cho nó thật là kỹ, cho hạt đác nó hết mùi hôi và nó hết nhớt.
Sau 15 phút bóp rửa như thế này á, thì mình đổ hết cái nước này ra. Và xả hạt đác với lại nước lã. Sau khi mà xả lần thứ nhất thì mình sẽ tiếp tục xả hạt đác với nước lã lần thứ hai. Và cần phải chắc chắn rằng hạt đác đã sạch nhớt và không còn mùi hôi nhé các bạn. Xong rồi mình sẽ đem hạt đác đi luộc lên. Cho vào nồi 1 lít nước và đợi cho nước thật là sôi thì mình cho hạt đác vào và mình luộc hạt đác với một cái mức lửa trung bình trong khoảng 40 phút kể từ khi mà nước sôi. Khi mà hạt đác nó trắng trong như thế này thì mình vớt hạt đác ra. Và bây giờ ướp vào trong hạt đác 50g đường cát trắng và một chút xíu muối, khoảng 1/6 muỗng cà phê muối. Và mình chỉ ướp thôi nha, chưa có nấu. Mình ướp như thế này trong khoảng chừng 15 cho tới 20 phút hoặc là nửa tiếng đồng hồ. Rồi sau đó mình sẽ bật cái bếp lên và mình rim hạt đác với đường với một mức cái lửa nhỏ trong khoảng chừng 5 phút thôi để cho hạt đác nó ngấm đường. Không có rim lâu hạt đác nó sẽ bị cứng. Tiếp theo đến công đoạn làm hạt lựu. Thông thường thì mình dùng cơm dừa non hoặc là dùng củ năng để làm cái nhân hạt lựu. Thế nhưng hôm nay có một cái sơ suất nhỏ, cơm dừa mình mua về nó hư rồi, cho nên mình tận dụng những cái trái ổi để thử làm nhân hạt lựu ha. Ổi mình gọt vỏ, bỏ hột và cắt thành hạt lựu với độ dày khoảng 7mm. Mình có được 120g ổi đã cắt hạt lựu và cho vào đây 15ml siro dâu. Để lên bếp và rim trong khoảng 5 phút với lửa nhỏ để cho siro nó thấm vào trong ổi. Cho nó cạn hết cái nước này đi. Và mình sẽ dùng bột năng để làm hạt lựu theo cái phương pháp áo bột. Cho vào tô 150g bột năng. Mình trút toàn bộ cái hạt lựu vẫn còn đang ấm nóng vào trong tô bột. Mình xóc hạt lựu với lại bột năng để cho những cái viên hạt lựu này nó thấm đều, nó áo đều một lớp bột. Và rây bỏ bớt cái phần bột thừa. Xong rồi chúng ta sẽ đem hạt lựu đi luộc. Cho vào nồi hơn 1 lít nước. Khi mà nước thật là sôi thì cho hạt lựu vào. Mình sẽ luộc cái hạt lựu này với lửa lớn, luộc nhanh trong khoảng từ 3 cho tới 4 phút. Cho tới khi cái lớp bột ở bên ngoài nó chuyển sang cái màu trắng trong. Là như vậy hạt lựu đã chín. Mình vớt ra và thả hạt lựu vào trong một cái tô nước nguội. Mình xóc hạt lựu với nước nguội nhiều lần cho nó hết nhớt, cho nó khô ráo. Xong rồi trút hạt lựu vào trong một cái tô. Cho vào đây 20ml nước đường. Nếu mà các bạn không có nước đường thì có thể cho vào đây trực tiếp khoảng 2 muỗng canh đường cát trắng và trộn lên. Như vậy là cái phần hạt lựu đã xong rồi. Chè Thái ngon thì cần có sầu riêng ngon nha các bạn.
Bây giờ mình làm sốt sầu riêng. Sầu riêng bỏ hột và xé sợi nhỏ ra. Mình chỉ xé sợi thôi chứ mình không có xay cái sầu riêng này. Bây giờ mình có 100 gram cơm sầu riêng và sẽ trộn vào đây whipping cream hay còn gọi là kem tươi. Cho vào đây 50 ml whipping cream. Các bạn có thể thay thế bằng nước cốt dừa. Mình trộn lên và như vậy là sốt sầu riêng đã xong. Bây giờ đến công đoạn nấu nước đường để chan vô chè thái. Mình dùng sữa tươi không đường 220 ml cho vào nồi. Cho vào 40 g đường cát trắng. Một chút xíu muối, khoảng 1/6 muỗng cà phê thôi. Nấu cho cái hỗn hợp này vừa sôi lên là tắt bếp, đem ra khỏi bếp và cho vào đây 50 ml whipping cream. Quậy lên và như vậy là nước đường đã xong. Mình có 20 trái nhãn. Lột vỏ và bỏ hột. Mình có khoảng 10 muối mít. Bỏ hột và cắt sợi với độ dày khoảng chừng 3 tới 4 ly. Lấy ra khoảng 1/5 cái lượng xương sáo đen đã làm được. Cắt sợi với cái độ dày khoảng chừng 7 mm. Lấy ra khoảng 1/4 cái thạch rau câu. Cắt sợi với độ dày khoảng 7 mm. Tất cả nguyên liệu đã sẵn sàng, bây giờ mình trình bày một ly chè thái ha.